Chào anh em nhé. Thì hôm nay ấy cũng đã update rồi thì anh em mình mới mua cái bàn phím là Aco. Aco hình như nó có mã là gì 5108 gì mình cũng không nhớ lắm đấy, nhưng mà nhìn nó trông đẹp. Đây, bên trong hộp mình bây giờ mình sẽ mở hộp nó ra nhé. Về ngoài thì nó rất chi là đẹp, kiểu nhân vật ở Genshin Impact. Cái game ấy cũng ra cũng thời gian rồi đấy, game Genshin Impact đấy anh em ạ. Đấy, nên là mình mở ra đây này, trong hộp nó đóng gói cẩn thận hết anh em ạ. Hãng này là của hãng tàu khựa thôi, nhưng mà nhìn trong chất lượng làm cũng khá được. Đấy, cũng khá nặng anh em ạ. Đấy, khá là nặng đấy. Đấy, chắc phải cân 1 hay cân 2 gì đấy. Đây, bên này trong này là có một túi phụ kiện. Đây, có mấy cái keycap để thay. Đây, xem trong bên trong có gì này. Ui, một bộ keycap luôn này, và nó có một cái tuner ấy, và là jack kết nối bàn phím chuẩn Type-C. Đấy anh ạ. Đây, mở ra luôn, hình như là đủ bộ luôn hay sao anh ạ. Đủ bộ bàn phím luôn này, và mình đặt đủ luôn keycap thay cho toàn bộ, thay máy tính thành màu trắng luôn này ạ. Nhìn trông khá đẹp đấy, anh em nào không thích thì thay được, mua bộ này cũng khá lời anh em ạ. Dùng chắc là còn lâu mới hỏng. Đây nhìn tổng quan này anh em, mình sẽ quay từ từ chậm cho anh em nhìn. Đây là nút bàn phím gốc nhá, chứ không phải là bàn phím mình chưa đổi switch, đổi keycap nhỉ. Đấy thì đây anh em nhìn tổng thể là về giấy số nhìn cũng rất chi là được. Về switch của con này thì là semi pin của Aco. Đấy, anh em mình có thể để trên màn hình. Đây là bây giờ mình sẽ gõ thử cho anh em. Đây là tiếng bàn phím cũ trước của mình này, anh em nhìn này. Tính cách rất chi là lọc sọc luôn. Đây là bàn phím mới này anh em. Đây là bàn phím mới của Aco này. Đây là phím dài nhé, rất chi là ok anh em ạ, khác hẳn. Đó anh em là đấy có biểu tượng là MiHoYo. Không có tên của hãng Aco nữa anh em ạ. Đây là mình chế nữa, có rất nhiều chế độ nét nha, đây là mình chỉ mở màu hồng thôi. Ok, chào anh em.